Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Bạn có biết sau kỳ nghỉ hè năm nhất, Hoắc Vũ Hạo đã lột xác như thế nào khiến tất cả mọi người phải kinh hãi hay không? Từ một hồn sư hệ khống chế không được đánh giá quá cao về mặt năng lực, Hoắc Vũ Hạo đã khiến cho các lão sư học viện Sử Lai Khắc mở ra một cuộc họp bàn tràn ngập mùi thuốc súng để tranh giành học viên. Vậy chuyện gì đã xảy ra? Trong video này, hãy cùng mình tìm hiểu nha! Trong những diễn biến tập tiếp theo, kỳ nghỉ hè bắt đầu, Hoắc Vũ Hạo đã được Thiên Mộc Băng Tẩm dẫn đến một nơi rất xa. Nơi này là cực Bắc chi địa, nằm ở biên giới phía Bắc của Thiên Hồn Đế Quốc, là địa phương không được vẽ trên bản đồ, cũng chính là cấm địa của loài người. Mục tiêu của chuyến đi này chính là thu thập hồn thú đứng thứ 2 trong Tam Đại Thiên Vương cực Bắc, làm hồn hỏa cho Hoắc Vũ Hạo. Khi đã đến trung tâm cực Bắc, Thiên Mộc Băng Tẩm phóng thích ra hơi thở hồn thú trăm vạn năm của mình. Mục tiêu nó muốn tìm chính là băng đế. Với những gì Thiên Mộc Băng Tẩm biết về băng bích đế hoàng hạt, nó tin chắc đối phương nhất định sẽ đến. Có một con mồi béo bở như Thiên Mộc Băng Tẩm dâng đến tận miệng, làm sao có thể từ chối được. Huống chi, tu vi của băng đế đã đạt đến 399.999 năm, nhưng khó mà vượt qua bước rào cản 40 vạn năm được. Cả Thiên Mộc Băng Tẩm và băng đế đều cực kỳ hiểu rõ đối phương. Lúc băng đế đuổi đánh, buộc Thiên Mộc Băng Tẩm phải trốn khỏi cực Bắc, cũng chỉ mới vượt qua mức 30 vạn năm. Khi đó, nó nhớ rõ băng đế có nói đây là cực hạn của nó rồi. Huống chi, lực lượng căn nguyên của nó đã bị thương tổn, bức tường 40 vạn năm khó mà qua được. Mà từ khoảng thời gian đó đến nay, có lẽ đại hạn của băng đế không còn bao xa nữa. Chỉ khi nào nó hấp thu được lực lượng căn nguyên của Thiên Mộc Băng Tẩm mới có thể phá tan rào cản, thậm chí một bước vượt qua kẻ đứng đầu Tam Đại Thiên Vương kia. Và như dự đoán, sau khi lấy chính mình làm mồi nhử thì băng đế đã đến. Lúc này, Thiên Mộc Băng Tẩm sử dụng tinh thần lực của nó để thu phục đối phương. Sau khi thành công, nó cùng Hoắc Vũ Hạo chạy như bay khỏi nơi này vì tộc đàn của băng đế sắp đuổi kịp. Tới khi đến một nơi an toàn, nó mới bắt đầu đàm phán với băng đế, muốn nàng trở thành hồn hoàn của Hoắc Vũ Hạo. Kế hoạch của Thiên Mộc Băng Tẩm chính là muốn cùng băng đế tạo thần, bởi vì tuổi thọ của hồn thú có hạn, chỉ khi trở thành hồn hoàn của Hoắc Vũ Hạo và trợ giúp hắn thành thần thì cả hai có thể trường tồn mãi mãi. Dĩ nhiên hiện tại, băng đế không còn cơ hội lựa chọn nữa, nó đã đến cực hạn. Bởi vậy hiện tại chỉ có thể đồng ý với yêu cầu của Thiên Mộc Băng Tẩm trở thành vũ hồn thứ 2 của Hoắc Vũ Hạo. Thế nhưng vấn đề là hiện tại Hoắc Vũ Hạo quá yếu, chắc chắn hắn sẽ không thể hấp thu được sức mạnh của hồn thú tu vi gần 40 vạn năm. Dựa theo biện pháp của Thiên Mộc Băng Tẩm, băng đế sẽ trực tiếp trở thành vũ hồn thuộc tính băng của Vũ Hạo, sau đó mới tiếp tục phong ấn năng lượng trở thành hồn hoàn đầu tiên. Chính vì vậy, băng đế quyết định phải tăng cường thể chất của Vũ Hạo trước, sau đó mới tiến hành dung hợp hoàn chỉnh. Rất nhanh, băng đế đã biến khung xương của mình trở thành hồn cốt khung xương của Hoắc Vũ Hạo. Nhờ có khối hồn cốt Chu Y tặng cho hắn làm phần thưởng của quán quân sát hạch tân sinh làm dung môi, nên quá trình này giúp Hoắc Vũ Hạo bớt đi một phần đau đớn. Cũng trong quá trình này thì hồn hoàn của băng đế đã phái sinh dị biến và tiến hóa trở thành hồn hoàn 40 vạn năm. Đau đớn qua đi, hồn hoàn đầu tiên của vũ hồn thứ 2 của hắn chính thức xuất hiện với màu đỏ chói, đây chính là hồn hoàn 40 vạn năm. Nhờ băng đế giúp cơ thể thoát thai hoán cốt, tố chất thân thể của Vũ Hạo đã tăng lên ít nhất 5 lần. Hiện giờ, băng đế đã trở thành vũ hồn thứ 2 và cũng là hồn hoàn trí tuệ thứ nhất của vũ hồn đó luôn. Thế nhưng tu vi của Vũ Hạo còn quá thấp, chưa thể nhận được quá nhiều năng lượng của nàng. Nếu tu vi của hắn không ngừng tăng lên, băng đế còn có thể đem đến cho hắn rất nhiều bất ngờ nữa. Lúc trước, Thiên Mộc Băng Tẩm đã đem đến cho hắn 4 hồn kỹ và 1 vũ hồn. Băng đế tuy rằng tu vi không bằng nó, nhưng nàng lại có xuất thân cao quý. Thế nên dựa theo năng lực và truyền thừa đặc biệt, lần này nó cũng đem đến cho Vũ Hạo 4 hồn kỹ và 1 hồn cốt đã dung hợp hoàn mỹ vào cơ thể. Sở dĩ là 4 hồn kỹ bởi vì bản thân băng bích đế hoàng hạt là hồn hoàn trên 10 vạn năm sẽ được 2 hồn kỹ, 2 hồn kỹ còn lại chính là từ khối hồn cốt kia. Không chỉ vậy, lúc này hồn hoàn thứ nhất của hắn đã tiến hóa thành hồn hoàn ngàn năm, thân thể hiện tại cũng có thể trụ được hồn hoàn thứ 2 trong khoảng 3.000 năm. Từ giờ phút này, hắn đã trở thành một thiên tài siêu cấp, không những có một hồn cốt thân thể cao cấp nhất mà ngay lập tức còn trở thành một hồn sư có vũ hồn song sinh. Như vậy, sau quá trình chịu không ít cực khổ, Hoắc Vũ Hạo đã thật sự lột xác. Trở về học viện, hắn thành công đạt thành tích cao trong kỳ sát hạch của cả hệ hồn đạo và hệ khống chế. Bởi vậy, các vị lão sư đã phải mở ra hội nghị hải thần để tranh giành hắn về hệ của mình để bồi dưỡng. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!